có ai giống mình lớn đầu rồi vẫn thích mặc bộ ngủ dễ thương như này không? Mấy bộ này chất vải đũi xốp nhẹ, form cũng rất là rộng, mùa hè mặc thoải mái lắm luôn ý. Còn được kèm cả cột tóc nữa nè, quần cạp chun và có túi ở hai bên nha. Bộ này có nhiều hình lắm nhưng mà mình thấy hai hình này dễ thương nhất luôn ý. Mọi người có thể tham khảo nhé.